Hướng đông chấp thủ nghiêm chào. Chụm về tay phải cầm đao lon liền. Lùi chân tay kéo lên trên. Chém qua trái phải, vớt liền một phen. Nghiêng về rùa núp lá sen. Chém ngang, phá cỏ bay lên phượng hoàng. Đỡ đâm hình dạng kỳ lân. Chéo chân chém dưới, bước lên chẻ đầu. Hướng tây nào khác gì đâu. Hướng nam xây vớt, bay lên phượng hoàng. Đỡ trên, chém dưới hai lần. Đao dâng ngang mặt, bay sau nhảy chồm. Chém liền hai ngọn dưới trên. Hướng bắc như thử, xây tròn tứ môn. Tung mình cá vượt vũ môn. Tọa địa hổ dáng phi long theo liền. Trở về bái tổ tiếp liên. Chụm chân tại chỗ, tứ linh hết bài.